Ngọc Anh xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 6 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Ngay sau khi kỷ niệm sự kiện trọng đại, Trung Quốc lại có nhiều hành động quân sự đáng chú ý. Không quân nước này 3 ngày liên tiếp điều chiến cơ tiến vào ADIZ Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan vừa tung ra chiến lược quốc phòng mới, quyết tâm đẩy lùi mọi đòn tấn công từ bên kia eo biển. Thế nhưng Bắc Kinh còn thần tốc biên chế thêm tàu khu trục, tiến hành tập trận bắn đạn thật nhân kỷ niệm ngày 1 tháng 7. Trong khi đó, quan hệ Mỹ-Nga cũng chưa thể thoát khỏi tình trạng đóng băng. Điện Kremlin tuyên bố Mỹ khó có được quan hệ tốt đẹp với Nga. Đồng thời, Lầu Năm Góc được cho là đang nỗ lực phát triển tên lửa mới, có thể chọc thủng lưới phòng không của Nga. Một số tin nóng khác, Anh muốn để lại một nhóm quân tinh nhuệ ở Afghanistan. Ông Trump nói thật kinh khủng khi bị công tố viên New York điều tra tài chính. Liệu Bắc Kinh sẽ giúp Bình Nhưỡng vượt qua khủng hoảng lương thực hay Triều Tiên sẽ rơi vào thảm họa nạn đói như thập niên 90? Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Thưa quý vị, tháng 7 chỉ mới bắt đầu, nhưng Trung Quốc đã 3 ngày liên tiếp cử máy bay chiến đấu xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Mới đây nhất vào Chủ nhật, một máy bay chống ngầm Thiểm Tây Y-8 đã tiến thẳng vào góc Tây Nam ADIZ của hòn đảo. Đáp lại, Đài Loan điều tiêm kích theo dõi, phát radio cảnh báo cũng như triển khai hệ thống tên lửa phòng không. Trước đó, các máy bay cánh quạt chậm của Trung Quốc đã được Cơ quan Quốc phòng Đài Loan phát hiện xâm nhập trong các ngày 2, 3 và 4 tháng 7. Từ tháng 9, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách điều động hàng loạt máy bay áp sát Đài Loan, chủ yếu là nhắm vào góc Tây Nam ADIZ. Chiến thuật vùng xám là một nỗ lực răn đe kéo dài, nhằm nỗ lực bào mòn tinh thần và khả năng phòng vệ của đối thủ, mà không cần tấn công trực diện hay ở quy mô lớn. Vùng ADIZ là khu vực mở rộng của không phận, mà mọi máy bay tiến vào đây đều phải báo cáo danh tính với trạm kiểm soát không lưu. Theo Cơ quan Quốc phòng Đài Loan, máy bay Trung Quốc đã xâm nhập ADIZ hòn đảo 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5. Đáng chú ý nhất là đợt điều động ngày 12 tháng 4 với kỷ lục 22 chiến đấu cơ Trung Quốc kéo nhau áp sát hòn đảo Tự Trị, khiến cho lực lượng quân đội Đài Loan phải đặt trong tình trạng cảnh giác cao độ. Đáp lại những hành động của Trung Quốc, Cơ quan Quốc phòng Đài Loan MND vẫn kiên quyết thực hiện chiến lược phòng vệ vững chắc với nhiều lớp răn đe, theo một báo cáo quốc phòng vừa được hòn đảo công bố hôm Chủ nhật vừa qua. Cơ quan Quốc phòng MND nói rằng sẽ tiếp tục theo đuổi chiến tranh phi đối xứng khi chiến thuật này đã được chứng minh hiệu quả trong các cuộc tập trận gần đây. Bên cạnh đó, mặc dù Cơ quan Quốc phòng MND không nói rõ chiến lược phòng vệ vững chắc là như thế nào, tuy nhiên, tờ Focus Taiwan dẫn lời các chuyên gia cho biết điều này có nghĩa là Đài Loan kiên quyết đẩy lùi mọi cuộc tấn công từ bên kia eo biển. Trong khi đó, nhiều lớp răn đe có thể chỉ đến những lớp phòng thủ được bày binh bố trận phức tạp để chống lại sự xâm nhập của binh sĩ đối phương. Trước đó, Tân Tham mưu trưởng Lục quân Đài Loan Chen Pao-yu khẳng định quân đội hòn đảo tiếp tục nâng cao năng lực chiến đấu, đảm bảo vượt qua làn sóng tấn công đầu tiên của kẻ địch, hướng tới thắng lợi quyết định ở bờ biển và thủ tiêu tàn dư quân địch sâu trong đất liền. Tuyên bố này phù hợp với những hướng dẫn chiến lược của cơ quan MND. Thưa quý vị, trong khi đó thì sức mạnh quân sự Trung Quốc liên tục được củng cố, khiến không chỉ Đài Loan mà ngay cả Mỹ cũng phải lo ngại. Theo thời báo Hoàn Cầu, quân đội Trung Quốc POA vừa biên chế tàu khu trục mới lớp TIP 052D trong năm nay, đó là chiến hạm Khai Phong, xuất hiện lần đầu tiên vào ngày 2 tháng 7, tức ngay sau khi Trung Quốc kỷ niệm hoành tráng 100 năm thành lập Đảng Cộng sản nước này. Thời báo Hoàn Cầu khoe rằng ngành công nghiệp đóng tàu Trung Quốc đã phát triển cực kỳ nhanh chóng, xuất xưởng hàng loạt chiến hạm mới chỉ trong nửa đầu năm nay và sẽ có thêm nhiều tàu chiến nữa trong các tháng còn lại của năm 2021. Ngay khi vừa ra mắt, tàu khu trục Khai Phong đã khởi hành ra biển và diễn tập ở một vùng nước không được tiết lộ. Cuộc diễn tập bao gồm nội dung bắn đạn thật với Đại Bác và hệ thống vũ khí cự ly gần, cất cánh và hạ cánh trực thăng từ khu trục hạm, v.v. Chiến hạm Khai Phong được biên chế cho hạm đội Hải quân Bắc Hải thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu phương Bắc của POA, phụ trách giám sát Mông Cổ, Nga, Siberia, Hàn Quốc, Vịnh Bột Hải và Biển Hoàng Hải. Hạm đội Bắc Hải từng có thời gian được xem là sở hữu năng lực đáng gờm nhất trong 3 hạm đội Hải quân Trung Quốc. Trong khi đó, Khai Phong là tàu thứ tư thuộc lớp TIP 052D, được biên chế trong năm 2021, theo sau các tàu Tô Châu, Hoài Nam và Nam Ninh. Hải quân POA trong năm nay cũng được biên chế thêm 2 tàu khu trục lớn, TIP 055 là Thanh Quang và Đại Liên. Ngoài ra, POA còn được bổ sung tàu ngầm, tên lửa đạn đạo chạy bằng năng lượng hạt nhân, chiếc Trường Chinh 18.
Chuyển sang chủ đề về căng thẳng giữa hai siêu cường Mỹ và Nga. Cuối tuần qua, người phát ngôn Dmitry Peskov của Điện Kremlin đã có bài phỏng vấn trên đài truyền hình quốc gia. Dù giữ giọng điệu khá ôn hòa, phát ngôn viên vẫn thẳng thắn nói rõ, Tổng thống Mỹ Joe Biden không thể thúc đẩy quan hệ song phương ấm lên ngay lập tức. Cụ thể, ông Peskov cho hay bất kỳ tổng thống Mỹ nào cũng không thể phát biểu rõ ràng chúng ta sẽ xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với Nga. Theo người phát ngôn Điện Kremlin phân tích, Tổng thống Mỹ luôn phải đối diện với những sự cản trở, ràng buộc từ các nhánh quyền lực khác và ý kiến của nhiều chính trị gia cấp cao ở Washington cũng không cho phép họ dễ dàng thắt chặt quan hệ với Nga. Ông Peskov nhấn mạnh, thông thường chúng ta thường nghe người Mỹ khẳng định họ sẽ đối thoại khi cần thiết và sẽ trừng phạt Moscow nếu tình thế ép buộc. Chính những phát ngôn này làm cho viễn cảnh Mỹ duy trì mối quan hệ tốt đẹp với Nga là bất khả thi. Dù vậy, ông Peskov cũng đánh giá tích cực về cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo Vladimir Putin và Joe Biden ở Geneva. Quan chức Điện Kremlin bày tỏ tinh thần tích cực, hợp tác xây dựng đã chiếm chủ đạo ở Geneva, nhưng liệu điều này sẽ làm thay đổi ngay lập tức những bất đồng của hai nước? Đáng buồn thay, câu trả lời là không thể. Thưa quý vị, có thể thấy Nga luôn cảnh giác trước đối thủ Hoa Kỳ. Đây là lẽ dĩ nhiên, nhất là khi quân đội Mỹ cũng vừa có hành động thúc đẩy phát triển tên lửa, hứa hẹn có thể xuyên thủng lưới phòng không của Nga. Cụ thể, Không quân Mỹ vừa trao cho Tập đoàn Công nghệ Quốc phòng Raytheon hợp đồng trị giá 2 tỷ đô la cho giai đoạn phát triển kỹ thuật và chế tạo tên lửa hành trình tầm xa LRSO. Thế hệ tên lửa này sẽ thay thế cho các tên lửa hành trình phóng từ trên không cũ kỹ của Mỹ, vốn đã được biên chế từ đầu thập niên 1980. Bộ Quốc phòng Mỹ ngày 2 tháng 7 thông báo, cơ sở phát triển tên lửa Raytheon ở bang Arizona đã giành được hợp đồng khoảng 2 tỷ đô la để phát triển kỹ thuật và chế tạo hệ thống tên lửa hành trình tầm xa LRSO. Theo hợp đồng, hãng quốc phòng Mỹ sẽ sản xuất tên lửa hành trình mang đầu đạn hạt nhân mới với tầm bắn hơn 2.400 km. Không quân Mỹ đang tìm cách sở hữu 1.000 vũ khí tên lửa LRSO để thay thế tên lửa hành trình phóng từ trên không ALCM đã được triển khai suốt từ năm 1982. Loại tên lửa mới được cho là có thể trang bị trên nhiều máy bay chiến lược, bao gồm oanh tạc cơ B-52 và B-21. Bộ Quốc phòng Mỹ trước đó cũng tuyên bố đang tìm cách phát triển một loại vũ khí có thể xâm nhập vào khu vực mục tiêu mà không bị các hệ thống truy quét phòng không phát hiện, và dự tính sẽ sớm hoàn thành loại tên lửa này trước năm 2030, thời điểm mà tên lửa ALCM sẽ cần phải thay thế. Mỹ hy vọng tên lửa LRSO sẽ là một trong số ít vũ khí xuyên thủng được lớp phòng không công nghệ cao của Nga. Không quân Mỹ luôn dè chừng hệ thống đánh chặn uy lực của Nga như S-300, S-400 và sắp tới là S-500. Mặt khác, Lầu Năm Góc còn tỏ ra lo ngại về sự phát triển quá nhanh kho đầu đạn hạt nhân của Trung Quốc. Vì vậy, Mỹ cần chạy đua bổ sung khí tài mới để đảm bảo năng lực răn đe hạt nhân. Không chỉ có Mỹ mà khối liên minh quân sự NATO, đặc biệt là nước Anh cũng trở thành tâm điểm chỉ trích của Điện Kremlin. Nga cho rằng việc tàu chiến Anh HMS Defender băng ngang qua vùng nước ngoài khơi bán đảo Crimea hồi tháng trước là một hành động khiêu khích mạnh mẽ, buộc lòng Moscow phải đáp trả tương xứng. Tổng thống Vladimir Putin hôm thứ Tư tuần trước khẳng định Nga đã bắn cảnh cáo và ném bom trên đường đi của tàu Defender trên Biển Đen. Sau đó, quan chức quốc phòng Nga kêu gọi chiến hạm Anh, Mỹ không nên liều mạng đi vào vùng biển mà Moscow tuyên bố chủ quyền. Cũng với quan điểm cứng rắn như vậy, người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov khẳng định hành động của Hải quân Anh là một sự khiêu khích đầy toan tính sắp đặt và dĩ nhiên Nga sẽ đáp trả không khoan nhượng. Trích lời ông Peskov gửi lời cảnh báo đến London. Ông Peskov cho rằng khối NATO đã có những hành động gây căng thẳng leo thang. Dù vậy, Nga vẫn sẵn sàng nối lại đối thoại với châu Âu nếu họ tỏ ra thiện chí hơn. Mặt khác, Nga vào tuần trước đã chuẩn bị sẵn sàng tổ hợp tên lửa S-400 cùng các oanh tạc cơ Sukhoi Su-24M thực hiện diễn tập ném bom để răn đe việc NATO cùng các đối tác đang tập trận với quy mô lớn chưa từng thấy trên Biển Đen. Quý vị thân mến, theo báo Anh The Telegraph tiết lộ, chính phủ Anh có thể muốn để lại một nhóm nhỏ quân tinh nhuệ ở Afghanistan nhằm tránh các nguy cơ khủng hoảng an ninh sau khi Anh, Mỹ và các đồng minh rút quân. Vài ngày sau khi Mỹ và các đồng minh NATO rút quân khỏi các căn cứ chính yếu, quân đội Afghanistan đã nhanh chóng thất thế và Taliban lập tức tiến công kiểm soát một vùng lãnh thổ rộng lớn, bao gồm nhiều quận quan trọng của tỉnh Kandahar. Trước tình hình đó, nước Anh được cho là cân nhắc giữ lại một nhóm cố vấn cho Afghanistan. Tờ Telegraph dẫn lời một cựu binh sĩ lực lượng đặc nhiệm Anh cho biết, nhóm quân nhân Anh sẽ cung cấp huấn luyện và tư vấn cho các binh sĩ Afghanistan, bao gồm phối hợp trên thực địa. Việc sắp xếp như vậy sẽ tiến hành trên tinh thần cởi mở, linh hoạt, không có thời gian cụ thể, mà quân lính Anh sẽ tiếp tục ở lại cho đến khi chính phủ Afghanistan còn cần đến sự giúp đỡ của họ. Dù vậy,
quyết định rút hoàn toàn 750 binh sĩ Anh về nước hay để lại một nhóm quân ở Afghanistan vẫn chưa thể quyết định chính thức. Thủ tướng Boris Johnson sẽ là người có tiếng nói cuối cùng trong việc này, và ông dự kiến công bố phương án của mình trong cuộc họp Hội đồng An ninh Quốc gia. Trước đó, một số chuyên gia người Anh lo ngại việc Mỹ và NATO rút khỏi Afghanistan sẽ tạo điều kiện cho nhiều tổ chức cực đoan trỗi dậy mạnh mẽ. Cựu giám đốc cơ quan tình báo Anh MI6, ông Alex Younger vào hôm Chủ nhật đã trả lời phỏng vấn đài Sky News, đề nghị một số lực lượng của Anh và đồng minh nên ở lại Afghanistan để kìm chân các tổ chức như Al-Qaeda và IS. Tiếp tục là một thông tin về quốc gia bí ẩn nhất thế giới, Triều Tiên. Trong khi Triều Tiên chật vật giữa nguy cơ nạn đói khủng khiếp, thông điệp mà lãnh đạo Kim Jong-un gửi đến Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhân ngày 1 tháng 7 cho thấy dường như Bắc Kinh sẽ chia tay giúp đỡ mạnh mẽ Bình Nhưỡng vượt qua khủng hoảng lương thực và kinh tế. Các chuyên gia nhìn nhận việc này như thế nào? Mời quý vị theo dõi tiếp sau đây. Ông Kim Jong-un nhân kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc ngày 1 tháng 7 đã phát biểu rằng Bình Nhưỡng sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác sâu sắc hơn với Bắc Kinh, thắt chặt tình hữu nghị đôi bên đến mức độ chiến lược có thể đáp ứng nhu cầu của thời đại và khát vọng của người dân hai nước. Thông điệp của ông Kim đưa ra trong bối cảnh Triều Tiên đang vật lộn thoát khỏi tình trạng thiếu lương thực nghiêm trọng. Trước đó, trong cuộc họp Ban chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên ngày 15 tháng 6, lãnh đạo Kim cũng lần đầu tiên thừa nhận tình hình lương thực của người dân đang trở nên đáng lo ngại khi ngành nông nghiệp không hoàn thành kế hoạch sản xuất ngũ cốc vì thiệt hại do bão năm ngoái. Hơn nữa, Triều Tiên đã duy trì các biện pháp chống Covid-19 hà khắc bậc nhất hành tinh, bao gồm đóng cửa hoàn toàn biên giới, bất chấp nền kinh tế bị tàn phá nghiêm trọng. Ông Lee Seong-hyun, một cựu giám đốc ở Viện Nghiên cứu Sejong của Hàn Quốc cho rằng 18 tháng đóng cửa biên giới hóa ra chính là đòn trừng phạt kinh tế cay đắng nhất mà Triều Tiên từng phải nếm trải do đất nước này tự đặt ra. Báo South China Morning Post dẫn lời các nhà phân tích cho biết Triều Tiên thật sự đứng trước nguy cơ lớn về khủng hoảng kinh tế và thiếu hụt thực phẩm. Tuy nhiên, tình hình hiện tại dù sao cũng không thảm khốc như nạn đói vào cuối thập niên 1990. Và với Trung Quốc dự kiến sẽ sớm can thiệp, giúp đỡ theo như thông điệp đáng chú ý mà ông Kim đưa ra vào ngày 1 tháng 7, Triều Tiên hoàn toàn có thể chống chọi được với cuộc khủng hoảng lần này. Các chuyên gia cho rằng, trong tương lai gần, tình hình nội bộ của quốc gia Đông Bắc Á sẽ không vượt khỏi tầm kiểm soát. Vào hôm 4 tháng 7 vừa qua, Tổng thống Joe Biden đã kỷ niệm lễ Quốc khánh thứ 245 của nước Mỹ bằng cách mở rộng những cánh cửa Nhà Trắng và kêu gọi người dân Hoa Kỳ thực hiện nghĩa vụ của mình để chấm dứt đại dịch Covid-19 một lần và mãi mãi. Ông khẳng định tiêm chủng chính là hành động yêu nước nhất mà mỗi người dân có thể thực hiện. Ông Biden phát biểu trước khoảng 1.000 người ở Nhà Trắng rằng lễ Quốc khánh năm nay là một ngày kỷ niệm đặc biệt bởi chúng ta đã bước ra từ bóng tối của một năm dịch bệnh và phong tỏa. Một năm của đau đớn, sợ hãi và những mất mát tang thương. Lễ kỷ niệm Quốc khánh 4 tháng 7 là sự kiện lớn nhất được tổ chức ở Nhà Trắng kể từ khi ông Biden nhậm chức. Dịp trọng đại này cũng trùng hợp với thời điểm nước Mỹ bắt đầu quay lại giai đoạn bình thường mới sau khi đại dịch hoành hành đã cướp đi sinh mạng của hơn 621.000 người Mỹ. Về tiêm chủng, Hoa Kỳ đã tiêm phòng ít nhất một liều vaccine cho khoảng 69% người trưởng thành tính đến ngày 1 tháng 7. Tuy nhiên, mục tiêu đạt tỷ lệ tiêm 70% trước ngày 4 tháng 7 của chính quyền ông Biden đã không thể thực hiện được. Hơn nữa, giới chức y tế còn lo ngại biến chủng Delta nguy hiểm sẽ đe dọa nỗ lực thoát khỏi Covid-19 của nước Mỹ. Chuyên gia dịch tễ Anthony Fauci cảnh báo, Mỹ sẽ chứng kiến làn sóng dịch bệnh tái bùng phát ở những nơi chậm tiêm chủng vaccine. Ông gọi việc chần chừ tiêm ngừa thật đáng buồn và là một tai họa. Trước viễn cảnh đó, ông Biden kêu gọi mọi người hãy tiêm ngừa vaccine như một biện pháp phòng vệ hiệu quả nhất trước các biến chủng của virus. Đồng thời, nhà lãnh đạo Mỹ nhấn mạnh đó là hành động yêu nước nhất mà các bạn có thể thực hiện. Quý vị thân mến, cựu Tổng thống Trump đã phải thốt lên những điều kinh khủng, thật kinh khủng khi nói về việc điều tra của các công tố viên New York nhắm vào đế chế kinh doanh Trump Organization của mình. Ông bày tỏ sự tức giận như vậy trong một sự kiện vận động thu hút đông đảo người ủng hộ đảng Cộng hòa ở thành phố Sarasota, bang Florida. Cụ thể, trước đám đông người ủng hộ ở Florida hôm thứ Bảy, ông Trump đã mạnh mẽ chỉ trích việc New York truy tố tập đoàn Trump Organization và giám đốc tài chính Alan Weissenberg. Cựu Tổng thống Mỹ khẳng định các công tố viên thành phố New York đã hành động sai trái. Họ đã vận dụng tất cả các quyền lực của cơ quan nhà nước để truy đuổi tôi, gia đình tôi, các nhân viên tuyệt vời và cả công ty của tôi. Tất cả chỉ nhằm mục đích chính trị. Đó là điều quá sức kinh khủng. Trích lời ông Trump cho biết. Theo hồ sơ khởi tố hôm thứ Năm, công tố viên New York cho rằng giám đốc tài chính Weissenberg đã giúp chính mình và nhiều thành viên cấp cao trong tập đoàn có thêm nguồn thu nhập không báo cáo thuế. Hơn nữa, tập đoàn Trump cũng trả tiền cho những khoản thuê căn hộ ở quận Manhattan, chi phí sinh hoạt, học phí trường tư cho con cái và chi phí thuê một chiếc xe Mercedes. Công tố viên khẳng định
giám đốc tài chính của ông Trump đã tránh thuế đối với nguồn thu nhập khoảng 1,7 triệu đô la từ năm 2005 đến năm 2017. Trong khi đó, vị giám đốc tài chính và tập đoàn Trump phủ nhận mọi cáo buộc, tuyên bố không làm gì sai. Ông Trump cũng mạnh mẽ khẳng định cuộc săn phù thủy chính trị của phe Dân chủ cực tả đang tiếp tục và giờ tới phiên New York tiếp quản nó. Điều này đang chia rẽ đất nước của chúng ta hơn bao giờ hết. Mặt khác, ông Trump cũng nói về viễn cảnh tái tranh cử năm 2024. Chúng tôi đang nhìn về phía cuộc bầu cử và còn nghiêm túc hơn như vậy. Phát biểu này đã nhận về tràng phá tay vang dội ở Florida. Liên quan đến vụ sập chung cư kinh hoàng ở bang Florida, Mỹ, mới đây, phần còn lại của tòa nhà Champlain đã được cho nổ có kiểm soát vì kém an toàn. Các giới chức hy vọng sau khi phá dỡ hoàn toàn cao ốc này, công tác cứu hộ sẽ diễn ra một cách thuận lợi, nhanh chóng hơn. Phần còn lại của chung cư Champlain đã được cho nổ có kiểm soát vào đêm Chủ nhật ngày 4 tháng 7 theo giờ địa phương. Đó là do cơn bão Elsa sắp đổ bộ và giới chức lo rằng kết cấu không vững chắc của Champlain có thể khiến nó tiếp tục sập xuống bất ngờ. Vì vậy, chính quyền địa phương quyết định phá rỡ nhanh chóng trước khi bão tới và gió giật mạnh. Việc giải cứu đã tạm dừng vào 4 giờ chiều ngày Chủ nhật để phục vụ công tác phá rỡ. Lãnh đạo hạt Miami-Dade, bà Levin Cava cho biết, nỗ lực tìm kiếm sẽ sớm bắt đầu trở lại sau khi chuyên gia cho rằng hiện trường đã an toàn. Trước đó, một phần tòa nhà chung cư Champlain đột nhiên sập xuống vào sáng sớm ngày 24 tháng 6, hủy hoại khoảng 55 trong số 136 căn hộ. Các nhóm cứu hộ lập tức đào bới trong đống đổ nát cao 5 mét và đã phát hiện 24 thi thể nạn nhân, bao gồm trẻ em. Còn lại 121 người vẫn còn đang mất tích. Trong thời gian tới, việc cứu hộ sẽ tiến hành thuận lợi và an toàn hơn do hiện trường đã thông thoáng và không còn lo ngại một phần công trình sẽ đổ xuống bất kỳ lúc nào. Đồng thời, nguyên nhân vụ việc đang được điều tra. Thưa quý vị, Thủ tướng Malaysia Muhyiddin Yassin đã trở lại tình trạng sức khỏe rất ổn định và dự kiến sẽ sớm xuất viện. Theo văn phòng của ông cho biết vào hôm Chủ nhật 4 tháng 7, trước đó nhà lãnh đạo Malaysia tiếp nhận điều trị về nhiễm trùng đường tiêu hóa. Theo lời khuyên của bác sĩ, sau khi nhập viện vì tiêu chảy hôm 30 tháng 6, Thủ tướng Muhyiddin đã ở lại bệnh viện điều trị và truyền kháng sinh trong vài ngày. Hiện tại, Văn phòng Thủ tướng Malaysia cho biết sức khỏe của ông đã ổn định và cải thiện. Ông cũng được các bác sĩ cho phép làm việc trong lúc điều trị. Thủ tướng Muhyiddin cũng trải qua kiểm tra sức khỏe chuyên sâu, kết quả không phát hiện dấu hiệu nào cho thấy ông tái phát bệnh ung thư. Năm 2018, ông bị chẩn đoán mắc ung thư tụy nhưng đã hoàn tất chữa trị vào tháng 6 năm ngoái. Kể từ sau cuộc đảo chính quân sự hồi tháng 2, hệ thống giáo dục của Myanmar đã trở nên rối loạn. Nhiều học sinh đã bắt đầu tẩy chay trường học, trong đó 90% học sinh không đến trường trong năm học mới, bắt đầu từ ngày 1 tháng 6. Chỉ có 50% giáo viên tiếp tục công tác giảng dạy. Đã có nhiều nỗ lực tìm hướng đi mới bất chấp sự kiểm soát của quân đội. Trong đó, Chính phủ Thống nhất Quốc gia được thành lập bởi các nhà lập pháp ủng hộ bà Aung San Suu Kyi đã đề ra một hệ thống giáo dục cơ bản song song cho các bậc cha mẹ không muốn cho con mình theo học tại các trường do quân đội kiểm soát. Giáo trình học tập tại nhà được cung cấp thông qua phương thức trực tuyến và ngoại tuyến nhằm tạo điều kiện cho sinh viên tiếp cận rộng rãi hơn. Nhưng trên thực tế, các giáo viên tại Myanmar đang bị áp lực nặng nề. Những giáo viên từ chối trở lại các trường học do quân đội quản lý sẽ bị đình chỉ hoặc sa thải. Hetero, giáo viên trung học ở Ayeyarwady, chia sẻ mình đang trong tình thế tiến thoái lưỡng nan vì anh không thể để mất việc. Anh chia sẻ thêm, hầu hết giáo viên trong khu vực đã nhận được thư đe dọa trừ 2 tháng lương. Thành thật mà nói, tôi không thích quân đội, tôi muốn chế độ này bị lật đổ, nhưng gia đình tôi hiểu giá trị của nghề giáo và họ không muốn thấy tôi thất nghiệp. Giữa đất nước loạn lạc, các giáo viên phải đối mặt với những lựa chọn khó khăn để mang lại giải pháp giáo dục tốt nhất cho thế hệ trẻ. Thưa quý vị, con người đang phải trả giá đắt khi đối mặt với sự giận dữ của mẹ thiên nhiên. Hàng loạt thảm họa cháy rừng, hàng trăm người chết là những gì đang xảy ra trên khắp địa cầu. Ghi nhận rõ nhất chính là nhiều nơi ở Bắc bán cầu, khu vực đang bị tàn phá với sức nóng chưa từng có. Vừa qua, thị trấn nhỏ bé Lytton, Canada đã trải qua nền nhiệt cao gay gắt đạt mức 49,6 độ C, kéo dài hơn một tuần, trong khi nhiệt độ tối đa trong tháng 6 hàng năm ghi nhận chỉ vào khoảng 25 độ. Hàng trăm người chết, hơn 240 vụ cháy rừng trên khắp British Columbia là những hệ quả nặng nề mà người dân phải gánh chịu. Không chỉ Canada, nhiều khu vực khác của Bắc bán cầu cũng ghi nhận nhiệt độ tăng cao bất ngờ. Tuần trước, đường xá ở Tây Bắc nước Mỹ tan chảy và người dân New York được yêu cầu hạn chế sử dụng các thiết bị năng lượng cao như máy giặt, máy sấy, máy điều hòa. Tại Nga, Moscow báo cáo nhiệt độ cao nhất từ trước đến nay trong tháng 6 là 34,8 độ vào ngày 23 tháng 6 và nông dân Siberia đang cố gắng cứu cây trồng của mình.
Tại Ấn Độ, hàng chục triệu người ở phía Tây Bắc cũng bị ảnh hưởng bởi các đợt nắng nóng. Cơ quan khí tượng Ấn Độ đã phân loại thủ đô New Delhi và các thành phố xung quanh thuộc diện chịu nắng nóng cực kỳ nghiêm trọng, với nhiệt độ duy trì cao hơn 7 độ so với mức bình thường. Các nhà chức trách Iraq cũng đã thông báo kỳ nghỉ ở một số tỉnh vào thứ Năm, bao gồm cả thủ đô Baghdad. Vì nhiệt độ quá nóng, người dân không thể làm việc hoặc học tập sau khi nhiệt độ vượt quá 50 độ C và hệ thống điện bị hư hại. Các nhà lãnh đạo chính trị đã thừa nhận rằng biến đổi khí hậu đã gây ra nhiều hiện tượng thời tiết khắc nghiệt, đặc biệt là các đợt nắng nóng và bão. Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định biến đổi khí hậu đang dẫn đến sự kết hợp nguy hiểm của nắng nóng khắc nghiệt và hạn hán kéo dài, cùng với đó là những đám cháy rừng có cường độ lớn hơn, lan nhanh và kéo dài hơn. Hàng trăm trường hợp tử vong được báo cáo trên khắp Canada và khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương của Mỹ, trong bối cảnh đợt nắng nóng không ngừng đã dấy lên không ít quan ngại cho giới chức trách và người dân. Chuyển sang thông tin liên quan đến diễn biến của dịch Covid-19. Tin vui cho rất nhiều người Anh, thưa quý vị. Sau khi áp đặt những hạn chế nghiêm ngặt nhất từ trước tới nay để chống Covid-19, Thủ tướng Boris Johnson sắp gỡ bỏ hầu hết các quy định này vào ngày 19 tháng 7, từ đó đưa ra hướng dẫn về giãn cách xã hội và làm việc tại nhà. Quyết định cuối cùng sẽ được chính phủ công bố vào ngày 12 tháng 7. Thủ tướng Boris Johnson dự kiến sẽ khuyến khích người dân học cách sống chung với Covid-19. Các trường hợp nhập viện, chuyển biến nặng và tử vong dự kiến vẫn không thể tránh khỏi, nhưng sẽ giảm đáng kể so với trước khi tiêm chủng mở rộng. Trước đó, số người chết do Covid-19 tại Anh cao thứ 7 trên toàn cầu, và ông Johnson đã phải đối mặt với rất nhiều chỉ trích khi quyết định 3 lần phong tỏa đất nước. Tuy nhiên, chương trình tiêm chủng vaccine ở Anh đã diễn ra thần tốc. 86% người lớn đã được tiêm liều đầu tiên và 64% đã được tiêm đủ 2 liều. Thủ tướng Anh cho rằng thành công của chương trình tiêm chủng đã giúp nước Anh rút ngắn thời gian phong tỏa, nhưng ông nhấn mạnh rằng đại dịch vẫn chưa kết thúc. Theo bà Helen Watley, Thứ trưởng Bộ Y tế Anh, sau lệnh nới lỏng, người dân Anh sẽ không bị bắt buộc đeo khẩu trang nữa, nhưng Bộ Y tế kêu gọi mỗi người cần có trách nhiệm bảo vệ bản thân và cộng đồng. Trong 2 ngày 3 tháng 7 và 4 tháng 7, Bệnh viện Sa Digital trên đảo Java cho biết 63 bệnh nhân đã chết sau khi gần hết oxy. Ngay lập tức, chính phủ Indonesia đã yêu cầu ngành công nghiệp khí đốt tăng cường sản xuất oxy y tế, hướng tới công suất khoảng 800 tấn oxy mỗi ngày. Các bệnh viện trên khắp đảo chính Java đang bị đẩy đến bờ vực thảm họa bởi sự lây lan của biến thể Delta. Từ thứ Ba, Indonesia sẽ cấm hầu hết du khách đến từ nước ngoài, chỉ cho phép những người đã được tiêm chủng đầy đủ và có kết quả xét nghiệm âm tính. Du khách sau khi nhập cảnh sẽ phải cách ly 8 ngày. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 6 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.